Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trước đây mình đã chia sẻ đến các bạn cách nấu hủ tiếu mì người Hoa và nhận được rất nhiều sự ủng hộ. Hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ bí quyết nấu mì hoành thánh và cách gói hoành thánh của mình, cũng như công thức nấu mì đã được cải tiến để món này hoàn hảo hơn nữa. Để nấu món ăn này, nước lèo là thành phần quan trọng quyết định độ thơm ngon của nó. Bên cạnh đó, cách nhồi nhân hoành thánh da giòn hấp dẫn. Vì thế, phần nguyên liệu cũng như cách sơ chế cũng quan trọng không kém. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Bây giờ mình sẽ giới thiệu đầy đủ, ngắn gọn để các bạn dễ nhớ và dễ làm nhất nhé. Đây là 30g tôm khô, mình đã rửa sạch bụi bẩn, sau đó rang tôm trên lửa vừa cho đến khi tôm khô lại và dậy mùi thơm là được ha. Còn đây là khô mực, mình nướng cho thật là kỹ nha, sau đó rửa sạch rồi mới nấu. Tôm khô và khô mực thường có mùi tanh. Nếu không nướng kỹ hoặc lười không nướng đó, thì nước lèo sẽ bị khẳng mùi không ngon nha các bạn. Nên các bạn nhớ lưu ý phần quan trọng này nha. Đây là củ cải muối, người Hoa còn gọi là cải xá bấu. Cải này thường người ta ướp rất mặn để bảo quản và cả màu vàng cho đẹp nữa. Vì vậy nên các bạn nhớ ngâm nước 1 tiếng trước khi nấu cho cải ra bớt chất mặn và màu nha. Cắt ra từng đoạn ngắn như vậy. Mình có một ít xá xíu làm topping cho món ăn thêm hấp dẫn. Cách làm xá xíu mình có để link dưới phần mô tả của video. Các bạn cần thì vào tham khảo nha. Ngoài ra mình có một ít hành phi vàng và tóp mỡ thắng giòn để làm topping cho tô mì. Nửa củ hành tây thì mình cắt đôi ra. 15g hành tím này mình băm nhuyễn nha. Thêm một ít gốc hành mình băm nhuyễn ra luôn. Tiếp theo xắt nhỏ phần lá hành và ngò rí để làm rau nêm. Cắt ớt và chanh ra nữa cho giống ngoài hàng nè. Băm thêm 3 lát gừng khoảng 4g. Dùng lưới lọc hoặc là túi vải cho các nguyên liệu vào đây để chút nữa lấy ra cho gọn ha các bạn. Cho tôm khô vào đây, rồi đến tiêu sọ. Tiêu sọ các bạn cũng nhớ rang lên nha. Nếu không có thì mình dùng tiêu đen cũng được. Tiếp đến là khô mực và 1 muỗng canh hành phi. Đậy chặt nắp lại để chút nữa mình cho vô nồi hầm xương nha. Đây là xương ống heo mình đã rửa sạch. Các bạn ngâm xương với muối và giấm pha loãng trong từ 1 đến 2 tiếng để ra hết phần máu ứ trong tủy xương, sau đó rửa lại nhiều lần nước cho sạch. Bây giờ mình sẽ đem đi trụng qua nước sôi khoảng 2 phút. Và đây là xương mình đã trụng và rửa sạch rồi nha các bạn. Tiếp theo mình cho xương vào nồi. Cho vào 4 lít nước. Một củ hành tây khoảng 200g. 4 củ hành tím khoảng 40g. Nửa muỗng canh muối 10g. 1 muỗng canh đường phèn 20g. Lưới lọc lúc nãy mình cho vô luôn ha. Rồi đến cải xá bấu và vài cái gốc ngò cho thơm. Mở lửa lớn cho nước sôi. Nhớ hớt bọt nếu có ha các bạn. Mình sơ chế kỹ thì cái phần bọt cũng rất ít. 30 phút đầu thì các bạn hầm với lửa dưới trung bình. Sau đó hạ lửa nhỏ và mình hầm trong 1 giờ 30 phút nữa cho xương ra hết chất ngọt ha. Bạn nào có nồi áp suất thì mình sử dụng sẽ nhanh hơn nha. Trong lúc chờ thì mình làm nhân hoành thánh. Nhân hoành thánh phải có tôm mới ngon nha các bạn. Mình mua tôm lột vỏ sẵn. Mình đã rã đông và rửa sạch. Các bạn dùng khăn giấy lau thật là khô nha. Sau đó cho tôm lên thớt nè.
Dùng dao đập và kéo ra như thế này để thịt tôm được dẻo hơn nha. Xong rồi mình băm sơ lại là được. Phần tôm còn lại mình cắt ra làm đôi hoặc làm 3 khúc như vậy để khi ăn cảm nhận được vị tôm giòn rất là ngon. Mình ướp nhân gồm có 300g thịt xay. Thịt này đã có 30% mỡ heo nha các bạn. Nếu sử dụng nạc nhiều thì các bạn có thể dùng thêm mỡ heo ha. 250g tôm xay. 1 muỗng canh gốc hành băm. Ướp vào đây nửa muỗng canh hành tím băm. 4g gừng băm, khoảng 1 muỗng cà phê đó các bạn. Mình cho gia vị vào gồm có 2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê rưỡi đường, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột ngọt nếu mà bạn nào dùng được ha, 2 muỗng cà phê bột năng, 2 muỗng cà phê dầu mè, 1 cái trứng gà. Trộn đều lên. Mình dùng tay nhồi khoảng 1 phút nha. Tiếp tục lấy thịt lên và mình đập mạnh xuống giống như là mình đập bột đó các bạn, để phần nhân được dẻo dai hơn nha. Nếu làm nhiều thì các bạn có thể dùng máy trộn bột để trộn rất nhanh và nhân cũng dẻo ngon nữa. Sau đó các bạn cho nhân vào ngăn đông khoảng 15 phút, giữ lạnh để nhân dẻo hơn ha. Phần tôm cắt khúc lúc nãy đó là 150g. Mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê dầu mè, trộn đều. Đây là lá hoành thánh, có bán rất nhiều ở các chợ truyền thống Việt Nam. Ở Mỹ thì các bạn tìm mua trong các chợ châu Á nha. Loại tròn hoặc vuông đều được. Phần nhân của mình rất dẻo luôn ha các bạn. Bây giờ mình gói hoành thánh luôn nè. Cho vào đây lượng nhân vừa đủ, khoảng 1 muỗng cà phê. Mình dàn ra một chút để khi gói lại, nhân sẽ dễ dính chặt vào, khi luộc ra không bị súc nha các bạn. Cho vào giữa một miếng tôm nè. Xếp góc lại rồi mình díp mí lại. Sau đó mình xếp 2 ly cho gọn, làm mỗi bên đều nhau ha. Thoa một xíu nước rồi mình dùng ngón tay díp lại là được. Mình làm thêm vài cái nữa nè, dễ lắm các bạn. Tùy theo vào sự khéo tay mà các bạn có thể xếp nhiều kiểu hoành thánh khác nhau ha. Miễn sao khi luộc không bị súc ra là được. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Lưu ý, nếu làm nhiều, khi xếp chồng lên nhau các bạn nhớ xoa một chút bột áo để hoành thánh không bị dính vào nhau nha. Mình làm xong rồi đây các bạn. Quay lại với nồi nước lèo, mình vớt tất cả bỏ ra. Dùng lưới lọc vớt sạch thì mình khỏi phải lượt lại nước nha. Châm thêm nước vào cho đủ 4 lít nước lèo. Với lượng muối và đường phèn cho vào lúc hầm xương, mình nêm vào đây 1 muỗng canh muối 15g, 45g bột nêm là 3 muỗng canh vung, 1 muỗng canh đường 18g, nửa muỗng canh bột ngọt 10g. Cho một ít nước lèo khuấy tan rồi mình cho vào nồi. Mình nếm lại rất là vừa luôn các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình nha. Phần nước lèo đã xong rồi. Mình luộc mì và hoành thánh nha các bạn. Cho nước vào nồi. Nước sôi bùng thì mình cho hoành thánh vào đây. Mình cho vào cái vá này khoảng 30 giây thì mình mới thả xuống để hoành thánh không bị dính dưới đáy nồi nha. Do phần bột rất là mềm, bị dễ rách đó các bạn. Khi thấy hoành thánh nổi lên thì mình để thêm từ 3 đến 4 phút nữa cho nhân bên trong chín kỹ rồi mới vớt ra ha.
Ai thích ăn mì chung với hoành thánh thì mình trụng mì nữa nha. Mì tươi này trụng trong 1 phút. Nước vừa sôi trở lại thì mình vớt ra cho ngay vào nước lạnh để sợi mì được giòn ha. Nhúng nhanh qua nước nóng một lần nữa rồi mình cho vào tô. Thêm một chút dầu mè cho thơm nè. Xóc lên cho sợi mì không bị dính vào nhau. Cho cải thìa vào mình luộc trong 1 phút. Rồi cho qua nước lạnh cho cải giữ được màu xanh nè. Topping gồm có vài lát xá xíu, tóp mỡ, rau cải thìa, vài cọng hẹ, hành ngò và hành phi nữa cho thơm. Chan nước lèo đang sôi vào tô. Rắc tiêu, vài lát ớt nữa. Nhìn hấp dẫn chưa nè? Mì hoành thánh phải ăn nóng mới ngon. Vắt thêm chút chanh nếu thích. Hoành thánh mềm nhưng không bị bở. Tôm thịt được quết kỹ nên phần nhân dai giòn rất là thích. Nước lèo trong có màu vàng nhẹ đặc trưng. Hương thơm dịu nhẹ cùng vị ngọt thanh vừa vặn lắm các bạn. Các topping như thịt xá xíu cùng tóp mỡ, hành phi, thơm giòn làm tăng thêm hương vị cho tô mì. Vậy là ở nhà mình vẫn thưởng thức được tô mì hoành thánh thơm ngon, không thua gì hàng quán nổi tiếng đâu nha. Chúc các bạn nấu và thưởng thức thật ngon cùng gia đình vào dịp cuối tuần nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.